123 Khi bắt đầu viết lời thoại cho chiếc clip này, thật sự mình không biết nên bắt đầu từ đâu, vì có quá nhiều thứ xảy ra trong năm nay. Ngay từ cuối năm 2021, mình đã biết 2022 sẽ là một năm thật đặc biệt. Ngày mình ở sân bay, tới lúc máy bay cất cánh, mình vẫn không tin nổi mình chuẩn bị tới một nơi cách xa Việt Nam hơn 10.000 cây số. Nước Anh có vui không? Có lẽ câu trả lời sẽ là không vui lắm. Sang Anh, cảm giác mình thấy rõ nhất chính là sự cô đơn. Đó là một cảm giác ngột ngạt, luôn muốn kéo mình xuống hố sâu của nỗi buồn. London là nơi khiến mình cảm thấy cô đơn nhất mà mình từng cảm thấy. Là những lúc cảm xúc xuống tới đáy của sự buồn bã, là những ngày đẫm nước mắt thiếp ngủ đi. Lướt qua một vài dòng nhật ký, không dưới một lần, mình viết những câu như: mình ghét nước Anh, mình muốn trở về. Nhưng nước Anh cũng là nơi khiến mình nhận ra, tất cả mọi việc mình đều có thể làm một mình. Và rồi mình thích nghi với sự cô đơn đấy, mình tận hưởng sự một mình. Từ đó, điều quan trọng nhất trong mọi trải nghiệm của mình đều là sự thoải mái. Quan trọng hơn cả, tất cả việc mình làm đều là việc mình thích. Mình không hề thích cảm giác cô đơn, nhưng khi đã biết tận hưởng nó rồi, thì đó là một cảm giác gây nghiện. Tuy vậy, không thể chối bỏ được vẻ đẹp của đất nước này. Từ những tòa nhà đầy dấu ấn lịch sử, tới sự chuyển giao 4 mùa, thấy rõ được qua từng kẽ lá. Là mùa đông lạnh lẽo, âm u đến trầm cảm. Là những ngày xuân, mình cùng các bạn đi công viên, ngồi gần Tower Bridge để uống rượu. Là mùa thu, khi khắp nơi nhuộm vàng với bầu lá. Hay những cơn mưa bất chợt, lúc đến rồi đi, để lại một đống lá rơi bẩn ở vỉa hè. Còn mùa hè, mình dành thời gian đi du lịch nên mình cũng không biết nữa, nhưng rất nóng. Nhưng không chỉ nước Anh, 2022 là năm mình được quay lại châu Âu rực rỡ và hoa lệ. Là những chuyến đi mải miết tới khắp nơi tại châu Âu được nhuộm vàng bởi nắng hè. Những điểm đến được đong đầy văn hóa từ bao năm về trước. Là Tây Ban Nha, rộn ràng và đầy sức sống. Bồ Đào Nha thì bình yên với những chiếc dốc cao sừng sững. Một Hungary với vẻ đẹp xã hội chủ nghĩa. Hay một nước Séc ấm cúng, cổ kính. Và cuối cùng, một nước Áo hoa lệ, lung linh đến nghe thở. 2022 là năm mình nói chuyện với vô cùng nhiều những người bạn mới. Là những người bạn đôi khi còn chưa kịp biết tên nhau, nói vài câu chuyện, có lẽ cũng không bao giờ gặp lại. Trước khi đi, mình lo gặp kẻ xấu lắm, tinh thần cảnh giác cực kỳ cao độ. Nhưng rồi càng đi, lại càng thấy thế giới thật là tuyệt vời, vẫn còn nhiều sự ấm áp và tử tế ở khắp mọi nơi. Nhiều năm sau nữa, nhìn lại tuổi trẻ, có lẽ Thảo của tương lai sẽ mãi nhớ những chuyến đi du lịch châu Âu một mình, với đầy sự tự tin và sự ngông của tuổi trẻ. Và mục đích lớn nhất của một năm bên Anh chính là việc học, tự nhận. Dù mình học không hề giỏi, nhưng mình cảm thấy may mắn vì mình vẫn luôn yêu thích việc học. Mình thích những ngày tới trường để tiếp xúc với nhiều kiến thức, ý tưởng mới lạ trên khắp thế giới, để nhận thấy thế giới thật rộng lớn. Biết được thế giới rộng lớn là một chuyện, nhưng được chứng kiến điều đấy mới tuyệt vời làm sao. Đọc lại quyển nhật ký suốt một năm vừa rồi, quyển sổ chứa đầy những lo lắng và buồn phiền, nhưng cũng ngập tràn những sự biết ơn và hạnh phúc. Có lẽ Thảo của năm vừa rồi đã mạnh mẽ lên phần nào. Là những năm tháng tự lập, tự chủ nhất từ trước tới giờ của mình. Không biết nhiều năm sau này nữa, rời xa Anh Quốc rồi, có bao giờ mình sẽ nhớ về những ngày tháng này không nhỉ? Có lẽ mình sẽ nhớ về bầu trời xanh mà mỗi khi nhìn lên mình đều thấy lạc lõng, không có sự thuộc về. Mình sẽ nhớ những tòa kịch cam cổ kính, đậm chất London. Và mình sẽ còn nhớ tàu điện ngầm nữa. Nhớ dòng người vội vàng nhưng vẫn theo một trật tự nhất định. Nhớ cảm giác gió lạnh phả vào mặt khi mình bước từ dưới ga tàu đi lên trên mặt đất. Và chắc nhớ nhất là những ngày tháng thong dong, mọi người đi làm thì mình đi ngắm nghía sự xinh đẹp của mẫu quốc. 2022 không rực rỡ như mình tưởng tượng. Trải dài khắp năm nay có nhiều khoảng tối mà chính mình phải làm việc, lắng nghe bản thân mình nhiều hơn. Nhưng chính vì sự đa dạng đầy màu sắc mà chắc chắn 2022 là năm mình đánh dấu sự lớn lên của bản thân. Mình không biết 2023 sẽ như nào, nhưng với tiền đề của 2022, mình tin rằng điều gì xảy ra trong năm 2023 mình đều có thể xử lý được.
Vậy nên giờ nói lời tạm biệt với 2022 và cũng là lời tạm biệt với nước Anh nhé.